Mến chào toàn thể quý vị và các bạn, đến với bản tin giá cả thị trường chăn nuôi ngày mùng 10 tháng 3 năm 2023 của Dr. Vet cùng Chăn nuôi Việt Nam phát triển. Trên thế giới, giá heo Trung Quốc tiếp tục kéo dài chuỗi ngày tăng giá và hôm nay đạt mức 16 tệ trên 1 kg, tương đương 54.000 đồng trên 1 kg. Nhờ nhu cầu tiêu thụ có chiều hướng cải thiện theo sự phục hồi của ngành du lịch, sau khi nước này thông báo sẽ mở cửa du lịch theo đoàn cho đợt thứ hai kể từ ngày 15 tháng 3 tới đây. Tại miền Nam Trung Quốc, giá heo hơi cũng tăng lên 16 đến 16,3 tệ trên 1 kg, tương đương 54 đến 55.000 đồng trên 1 kg. Giá heo hơi ở một số trang trại tại Thái Lan có chiều hướng tăng nhẹ trong những ngày đầu tuần, nhưng tới hôm nay đã giữ ở mức đi ngang, quanh giá 83,67 bạt trên 1 kg, tương đương 58.000 đồng trên 1 kg. Trong khi đó, giá heo Campuchia trong tuần vẫn giữ tương đương so với tuần trước, ở quanh vùng 8.250 ria trên 1 kg, khoảng 48.000 đồng trên 1 kg. Đối với giá heo tại Lào, biên độ dao động của giá heo được nới khá rộng, trong bối cảnh sức mua của thị trường chậm chạp, trong khi nguồn cung heo không quá dồi dào, mặt bằng dao động quanh 47.500 kíp trên 1 kg, tương ứng 66.000 đồng trên 1 kg. Giá heo giống cũng không có nhiều biến động gì nhiều so với ngày hôm qua. Heo giống Trung Quốc vẫn trên đà tăng nhẹ, biểu 7 kg giữ ở mức 890.000 đồng trên một con. Cũng trên đà tăng giá heo hơi tại EU tăng nhẹ, đạt mức 2.100.000 đồng trên một con. Giá heo giống tại Thái Lan có chiều hướng đi ngang, giữ ở mức 1.250.000 đến 1.350.000 đồng trên một con theo từng biểu cân. Tại Việt Nam, giá heo hơi tại miền Bắc đi ngang, giá heo hơi khu vực miền Nam giảm nhẹ 1.000 đồng trên 1 kg. Thị trường heo hơi tại miền Bắc không ghi nhận biến động mới về giá so với ngày hôm qua. Hiện tại, thương lái tại hai tỉnh Yên Bái và Lào Cai đang thu mua heo hơi với giá thấp nhất khu vực là 46.000 đồng trên 1 kg. Trong khi đó, giá heo hơi cao nhất khu vực vẫn được chứng kiến tại Hưng Yên, Thái Nguyên và Hà Nội. Các tỉnh còn lại duy trì giao dịch ổn định, trong khoảng 47.000 đến 48.000 đồng trên 1 kg. Giá heo hơi hôm nay tại miền Bắc trong khoảng 46.000 đến 49.000 đồng trên 1 kg. Giá heo hơi hôm nay tại miền Trung, Tây Nguyên lặng sóng. Theo ghi nhận, giá heo hơi khu vực miền Trung, Tây Nguyên đồng loạt đi ngang trên diện rộng. Trong đó, heo hơi tại các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh đang được giao dịch ở cùng mức 47.000 đồng trên 1 kg, thấp nhất khu vực. 49.000 đồng trên 1 kg là mức giá thu mua được ghi nhận tại Quảng Ngãi, Đắk Lắk, Ninh Thuận và Bình Thuận. Ngoại trừ Bình Định và Lâm Đồng đang neo ở ngưỡng 51.000 đồng trên 1 kg, các tỉnh còn lại tiếp tục duy trì giao dịch ở mốc 50.000 đồng trên 1 kg. Hiện tại, giá heo hơi ở khu vực miền Trung, Tây Nguyên trong khoảng 47.000 đến 51.000 đồng trên 1 kg. Giá heo hơi hôm nay tại miền Nam giảm nhẹ. Ở khu vực phía Nam, giá heo hơi hôm nay được điều chỉnh giảm 1.000 đồng trên 1 kg. Cụ thể, Tây Ninh và Long An lần lượt điều chỉnh giao dịch xuống mức tương ứng là 49.000 đồng trên 1 kg và 50.000 đồng trên 1 kg. Các tỉnh, thành còn lại không có biến động mới so với ngày hôm qua. Giá heo hơi khu vực miền Nam hôm nay dao động trong khoảng 49.000 đến 52.000 đồng trên 1 kg. Với tình hình hiện nay, Cục Xuất nhập khẩu Bộ Công Thương dự báo, chăn nuôi heo sẽ tiếp tục khó khăn. Các doanh nghiệp chăn nuôi lớn nhận định, phải đến đầu quý 2 năm 2023, nền kinh tế mới phục hồi dần, hoạt động của các doanh nghiệp đi vào ổn định, thu nhập của người lao động được cải thiện trở lại, từ đó mới giúp sức tiêu thụ thịt tăng lên, báo điện tử Đại biểu Nhân dân đưa tin. Hiện, Việt Nam đã có vaccine dịch tả heo châu Phi, nên rủi ro dịch bệnh trong chăn nuôi cũng giảm đi. Giá nguyên liệu chế biến thức ăn chăn nuôi thế giới đang có xu hướng giảm, nhưng giá thức ăn trong nước có độ trễ hơn giá nguyên liệu, nên phải đến đầu quý 2 năm 2023, giá thức ăn chăn nuôi trong nước mới có khả năng giảm dần so với hiện tại. Để ổn định tình hình, Phó Chủ tịch Hiệp hội Chăn nuôi Đồng Nai Nguyễn Kim Đoán cho rằng, phải kiểm soát được việc nhập khẩu thịt. Cần tập trung vào công tác thống kê để có hạn ngạch đúng mức cho các đơn vị. Giai đoạn này, giá bán thức ăn chăn nuôi của nước ngoài chỉ bằng 50 đến 70% so với Việt Nam, do đó cần sự kiểm soát chặt chẽ của cơ quan chức năng, tìm cách hạ giá thành thức ăn chăn nuôi. Nhìn chung, giá heo hơi hôm nay giảm nhẹ rải rác ở miền Nam. Hiện tại, giá khảo sát ở các tỉnh thành dao động trong khoảng 46.000 đến 52.000 đồng trên 1 kg. Giá heo giống trong nước đi ngang, ở biểu 7 kg, giá heo công ty giữ giá 1.250.000 đến 1.370.000 đồng trên một con. Giá heo trong danh sách tai loại 7 kg giữ ở mức 1 triệu đến 1.200.000 đồng trên một con. Điểm tin giá gia cầm trong nước hôm nay. Giá ga các loại bình quân cả nước là 52.700 đồng trên 1 kg, đang có xu hướng đi ngang sau chuỗi ngày giảm giá. Giá gà thịt lông màu ngắn ngày, miền Bắc và miền Trung dao động trong khoảng 33 đến 35.400 đồng trên 1 kg,
miền Nam dao động trong khoảng 34 đến 36.000 đồng trên 1 kg. Giá gà Minh Dư nuôi 90 ngày dao động trong khoảng 43 đến 44.000 đồng trên 1 kg ở miền Bắc và 40 đến 45.000 đồng trên 1 kg ở miền Trung và miền Nam. Giá gà thịt công nghiệp dao động trong khoảng 29 đến 35.000 đồng trên 1 kg. Giá gà công nghiệp miền Trung đang ở mức thấp, dao động trong khoảng 25.000 đến 27.000 đồng trên 1 kg, trong khi giá gà ở miền Nam vẫn giữ ở mức 23.000 đến 27.000 đồng trên 1 kg. Bên cạnh heo hơi, giá vịt cũng tiếp tục giảm. Sau nhiều ngày tăng liên tục gần 10.000 đồng, giá vịt Super miền Bắc giữ ở mức 37 đến 38.000 đồng trên 1 kg. Giá vịt Gzimao đang giữ ở mức 40 đến 49.000 đồng trên 1 kg ở miền Trung và 50 đến 51.000 đồng trên 1 kg ở miền Nam. Giá trứng gà trong nước không có gì thay đổi. Giá gà trắng và gà đỏ dao động từ 1.600 đến 2.000 đồng trên một quả. Các trang trại tiếp tục bán tháo gà, trong khi sức mua của thương lái giảm gây khó khăn trong việc bán gà. Tại Trung Quốc, gà trắng tiếp tục tăng nhẹ, lên quanh mức 10,72 tệ trên 1 kg, tương đương 36.500 đồng trên 1 kg. Chi phí chăn nuôi vịt ở mức cao, cùng với việc giá gia cầm liên tục tăng kéo theo việc giá vịt thịt cũng được đẩy lên, ở mức giá 11,42 tệ trên 1 kg, tương đương 38.790 đồng trên 1 kg, tăng nhẹ vào phiên cuối tuần. Giá trứng gà tại Trung Quốc đi ngang, đang ở mức giá 32.410 đồng trên 10 quả. Giá trứng tại Thái Lan, Lào, Campuchia đi ngang, giữ ở mức 2.250 đồng trên một quả tại Thái Lan và 3.210 đồng trên một quả tại Campuchia. Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị và các bạn theo dõi thông tin giá cả của một số vật nuôi khác trong nước ngày hôm nay. Mọi thông tin giá cả chi tiết trong nước và quốc tế sẽ được chúng tôi cập nhật trong bản tin giá cả mỗi ngày. Hãy cùng đồng hành và đón xem bản tin giá cả của chúng tôi vào ngày mai. Xin chào và hẹn gặp lại!